Xin chào bạn, và đây là chiếc điện thoại mà được rất là nhiều anh em nói mình làm video trong thời gian vừa qua, OPPO A53. Bởi vì nghe nói đây sẽ là chiếc điện thoại rẻ nhất trong phân khúc giá chính hãng mà các bạn có thể là trải nghiệm được tần số quét lên tới là 90 Hz. Vậy thì liệu nó có 90 Hz hay không? Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ mở hộp và trên tay nhanh cho anh em về chiếc OPPO A53. Nói một chút về cái mức giá của chiếc OPPO A53 thì ở cái thời điểm mà mình làm video ngày hôm nay á, bởi vì quay sớm quá mà đâm ra là chưa có mức giá chính thức của chiếc OPPO A53 các bạn ạ. Tuy nhiên mức giá của cái phiên bản tiêu chuẩn ở bên thị trường Indonesia thì nó sẽ có phiên bản 4GB RAM và 64GB bộ nhớ trong thì đâu đó khoảng tầm là 4 triệu đồng. Còn không biết là về Việt Nam với phiên bản nâng cấp lên 128GB bộ nhớ trong thì liệu nó có đắt đỏ hơn hay không? Thì cái này khi nào mà có mức giá chính thức thì mình sẽ nốt trực tiếp ở phần bình luận cũng như là phần tiêu đề của video ngày hôm nay nha. Còn nếu anh em nào muốn mua cái chiếc OPPO A53 này với mức giá rẻ hơn so với mức giá niêm yết của bên nhà OPPO thì có thể ghé qua hệ thống 7S. 7S đang cho đặt trước chiếc OPPO A53 với mức giá cực kỳ là hấp dẫn dành cho các bạn. Link cụ thể về chương trình khuyến mãi giảm giá bán hàng như thế nào thì mình sẽ đặt ở phần bình luận cũng như là phần mô tả của video ngày hôm nay. Quay trở lại với cái hộp của chiếc OPPO A53 thì các bạn thấy rằng là ở phía sau á thì ghi rất là nhiều những thông tin nổi bật, và phiên bản mình mượn được về đây đó chính là màu xanh thời thượng. Rồi không nói nhiều nữa nhưng mà mình sẽ unbox luôn cho anh em. Nói một chút nha, OPPO A53 không phải là cái phiên bản nâng cấp của chiếc OPPO A52 nha các bạn. OPPO có cách đặt tên tương đối là khó hiểu ấy, và cái phiên bản này theo như mình được biết á thì đây sẽ là bản nâng cấp của chiếc OPPO A31 ở cái phân khúc giá hơn 4 triệu đồng mà anh em đã từng chửi bới rất là nhiều rồi. Đây là toàn bộ những phụ kiện mà chúng ta sẽ nhận được này. Một cái adapter sạc hỗ trợ công nghệ sạc nhanh là 18W này, một cái sợi cáp là USB-C, và cuối cùng đây chúng ta sẽ có một cái khay, một cái que chọc sim, rồi là ở bên trong này thì chắc chắn là sách hướng dẫn sử dụng và thêm một cái ốp lưng nữa. Mình sẽ cố gắng moi nó ra. Đấy, một cái ốp lưng. Nghe nhìn vào đây thôi là các bạn sẽ thấy được rằng là nó sẽ có cảm biến vân tay đặt ở mặt lưng. Và nhân vật chính của chúng ta thì đây, mình đã mở hộp ra và trải nghiệm sơ sơ trước khi mà làm video này cho anh em rồi. Chưa cần nhìn vào phía trước đâu, chỉ cần nhìn vào phía sau thì bạn thấy rằng là chiếc máy này có thiết kế rất đẹp, màu xanh phải gọi là cực kỳ ấn tượng. Nó sẽ có khả năng biến đổi từ màu bạc cho tới là màu xanh da trời này. Với cá nhân mình thấy thì đây là màu xanh da trời, còn không biết là các bạn sẽ thấy nó sẽ là phiên bản màu xanh như thế nào. Và không chỉ có phần mặt lưng biến đổi màu nha, mà ngay cả cái phần viền của chiếc OPPO A53 nó cũng có khả năng biến đổi màu. Và mọi chi tiết ở trên chiếc máy này ở phần mặt lưng thì mình cũng không có điểm gì có thể là chê trách được. Cái cụm camera thì mình thấy là thiết kế của nó cũng tương đối là tinh tế. Xu hướng ở thời điểm hiện tại là cái cụm camera bếp từ á, đâm ra là OPPO phải làm như thế này thì mới hấp dẫn được người dùng cơ bản á. Mình đang nói là người dùng cơ bản nha. Còn không biết là các bạn thích hay không thì có thể là comment cho mình biết với. Và cái cụm camera này thì chúng ta sẽ có bao gồm là 3 cảm biến chính với độ phân giải là 13 megapixel, và chúng ta sẽ có 2 cái cảm biến phụ với chung độ phân giải sẽ là 20 megapixel. Và cái cảm biến vân tay thì mình thấy rằng là họ làm cũng tương đối là nhỏ nhắn, không quá là lớn lắm đâu. Còn đây là về phần mặt trước của chiếc OPPO A53. Mình sẽ phải mở cái giao diện màu trắng như thế này để cho anh em có thể thấy được cái viền màn hình ở trên chiếc máy này. Nó cũng tương đối là dày các bạn ạ. Và cái điểm đầu tiên khi mà mình nhìn vào cái màn hình của chiếc OPPO A53 đó chính là nó không thực sự là nổi khối cho lắm. Nếu mà so sánh với chiếc điện thoại thương hiệu Việt Vinsmart Lite 4 thì màn hình của Lite 4 nó còn nổi khối hơn so với là OPPO A53 cơ. Và bên cạnh đó nữa thì cái màn hình này chỉ có độ phân giải là HD cộng thôi. Đâm ra đã bạn thấy là nó sẽ bị rỗ nhẹ, chỉ cần nhìn ở cái góc tiêu chuẩn thôi là các bạn đã thấy được là cái sự rỗ rồi. Và chúng ta sẽ có cái phần camera đục lỗ với độ phân giải là 16 megapixel ở phía bên góc như thế này. Về cái cụm camera đục lỗ thì mình thấy là nó cũng tương đối là lớn bởi vì có vẻ như là vì cái cảm biến lên tới là 16 megapixel á, đâm ra là nó sẽ tương đối lớn hơn một tí xíu. Và một cái điểm mà mình rất là yêu thích ở trên những cái dòng điện thoại A của OPPO á, hầu hết mình rất là yêu thích đó chính là loa kép. Và ở trên cái chiếc OPPO A53 này nó cũng có hệ thống loa kép, tức là chúng ta sẽ có một cái loa ở phía dưới và một cái loa ở phía trên. Khi mà nghe nhạc, khi mà xem phim hay là chơi game là cực kỳ ngon, cực kỳ là phê lòi các bạn ạ. Và cái tấm nền thì nó đang sử dụng cái tấm nền là IPS LCD nha, cho nên là khi mà chúng ta nghiêng ở những cái góc khác nhau á thì nó cũng không có bị biến đổi màu sắc đâu. Còn về cấu hình thì như lúc nãy mình có chia sẻ bạn rồi, chúng ta sẽ có RAM là 4GB và bộ nhớ trong sẽ là 128GB, và nó sẽ sử dụng cái vi xử lý rất mới là Snapdragon 460 các bạn ạ. Mình cũng có chấm qua cái điểm Geekbench 5 ở đây cho anh em này. Thì các bạn thấy rằng là cái điểm Geekbench 5 thì mình thấy là nó cũng không cao lắm đâu. Nếu mà để so với Snapdragon 675 thì nó không thể bằng được đây.
Đây là cái điểm số ở trên cái chiếc OPPO A53 mà hiện tại nó đang có được. Về viên pin thì chúng ta sẽ có viên pin là 5000 mAh và hỗ trợ công nghệ sạc nhanh là 18W thông qua cái cổng là USB-C như thế này. Nói về cái phần tần số quét là 90 Hz đây thì cái sự khác biệt nó chỉ đến khi mà các bạn vuốt chạm ở trên cái màn hình chính thôi nha, hoặc là các bạn vào những cái ứng dụng mặc định, ví dụ như là vào phần cài đặt này thì các bạn sẽ cảm nhận được là chúng ta sẽ có cái tần số quét là 90 Hz. Còn nếu khi mà các bạn chuyển qua ngay lập tức những cái app khác, ví dụ như là Chrome đi, mặc dù bây giờ Chrome đã hỗ trợ những cái tần số quét lớn hơn, ví dụ như là 120 Hz này hay là 90 Hz. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta vào cái ứng dụng Chrome hay là khi mà chúng ta vào ứng dụng YouTube á, thì nó chỉ có thể là chạy được ở mức là 60 Hz mà thôi. Cho nên đây cũng không phải là điểm cộng quá là lớn dành cho chiếc OPPO A53. Ok, như vậy thì mình đã hoàn thành xong cái video chia sẻ với các bạn về cái chiếc OPPO A53. Các bạn suy nghĩ gì về cái sản phẩm này thì đừng quên để lại ý kiến ở phần bình luận nha. Và các bạn muốn bảo mình làm những clip so sánh chiếc máy này với những sản phẩm nào thì có thể là comment cho mình biết với. Còn nếu cảm thấy video hữu ích, các bạn có thể làm một like, share cũng như là subscribe và nhấn vào chuông để có thể nhận được những video mới nhất từ channel của mình. Còn bây giờ thì